tận dụng những vỏ trứng đã qua sử dụng. Các bạn sẽ tiến hành đun sôi lên. Mình sẽ lọc để lấy phần nước trong. Tưới toàn bộ cây lan từ thân, lá, rễ. Lá lan rất là bóng và khỏe mạnh. Và những cái rễ nó ra rất là tốt. Bộ rễ phát triển rất là mạnh. Và hoa nở sẽ bền, lâu tàn và màu sắc sẽ đậm hơn. Xin chào các bạn. Rất vui được gặp lại trên kênh Mẹo Vặt Cuộc Sống của mình. Hôm nay mình chia sẻ một cách làm phân bón mới để giúp cho những cây lan hồ điệp chúng ta trồng và chăm sóc tại nhà có nhiều sự lựa chọn hơn trong việc dùng phân bón tại nhà. Và cách làm của mình là tận dụng những vỏ trứng đã qua sử dụng. Và mình đã có chia sẻ cách làm bột từ vỏ trứng để bón cho những cây lan hồ điệp. Và các bạn có thể xem thêm trên kênh của mình. Hôm nay cũng là những vỏ quả trứng nhưng mà là cách làm mới, sẽ giúp cho những cây lan hồ điệp ra được bộ rễ khỏe hơn. Và đối với những cây lan, khi chúng ta chăm sóc nhờ có nitơ trong vỏ quả trứng, do đó những lá lan rất là xanh, to và rất là bóng. Khi những cây lan hồ điệp đã có những ngồng hoa thì ngồng hoa rất là to và khỏe. Và đồng thời những chất có trong vỏ quả trứng cũng sẽ giúp cho những bông hoa lan hồ điệp sẽ lâu tàn hơn và cây sẽ khỏe mạnh hơn rất là nhiều. Và cách làm của mình thì vô cùng đơn giản và dễ. Các bạn xem thấy hay nhớ like, chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ giúp mình nha. Chúng ta chuẩn bị sẵn 10 vỏ quả trứng. Các bạn cũng có thể dùng trứng vịt cũng được. Và các bạn bóp nhuyễn, chúng ta sẽ cho vào nồi. Sau đó các bạn sử dụng bình 1 lít. Chúng ta sẽ cho nước vào đây. 10 quả trứng là tương ứng với 1 lít nước nha các bạn. Và các bạn sẽ tiến hành đun sôi lên. Sau khi nước đã sôi, các bạn sẽ tắt bếp. Và chúng ta để như thế này khoảng từ 8 cho tới 10 giờ. Để cho những chất dinh dưỡng có trong quả trứng sẽ nhiều hơn. Và chúng ta sẽ lọc lấy phần nước trong để tưới cho những cây lan hồ điệp. Sau 8 giờ trôi qua, bây giờ mình sẽ lọc để lấy phần nước trong. Và các bạn cho vào bình phun để chúng ta chuẩn bị tưới cho lan. Và sau đó các bạn sẽ tưới toàn bộ cây lan từ thân, lá, rễ. Vì các bạn đã biết là trong nước vỏ trứng nó có chứa rất là nhiều canxi và kali. Thì hai cái chất đó là hoàn toàn tự nhiên và nó sẽ giúp cho cây lan sẽ rất thích hợp trong quá trình kích hoa. Và trong nước vỏ trứng thì nó sẽ có chứa nitơ, do đó những cái lá lan rất là bóng và khỏe mạnh. Nó còn có chứa lân hay gọi là phosphor. Thì cái phần đó nó sẽ làm cho bộ rễ của cây lan hồ điệp sẽ phát triển rất là mạnh mẽ. Và khi chúng ta sử dụng nước từ vỏ trứng để tưới cho những cây lan hồ điệp thì những chất có trong quả trứng đều là những chất hữu cơ, do đó các bạn cứ yên tâm. Và những cái rễ nó ra rất là tốt. Các bạn cũng có thể dùng nước vo gạo mà mình đã có chia sẻ trên kênh để hỗ trợ bổ sung cho những cây lan hồ điệp. Thì cây sẽ hấp thu nguồn dinh dưỡng hữu cơ một cách hoàn toàn tự nhiên và phát triển rất là tốt. Và các bạn cũng có thể dùng nước vỏ trứng để chúng ta tưới cho cây lan mỗi tuần. Và khi các bạn dùng nước vỏ trứng tưới cho những cây lan hồ điệp thì lá rất là xanh. Và trong vỏ trứng có chứa rất là nhiều canxi và kali, do đó cây lan hồ điệp của chúng ta chịu lạnh rất là tốt. Và vào những thời tiết chuyển mùa chuyển sang lạnh, các bạn nên dùng nước vỏ trứng để hỗ trợ bổ sung thêm cho những cây lan, để giúp cho cây lan phát triển tốt hơn nha các bạn. Thì khi các bạn sử dụng nước vỏ trứng tưới cho những cây lan hồ điệp
thì những cái lá non nó mới ra nè, nó phát triển rất là tốt. Và những cây lan đang trong giai đoạn trưởng thành như thế này, các bạn dùng cũng rất là tốt. Và những cây lan đang trong giai đoạn có ngồng hoa, các bạn cũng nên dùng nước vỏ trứng để tưới cho cây lan hồ điệp. Vì trong nước vỏ trứng có chứa canxi và kali, và nó sẽ giúp cho cái ngồng hoa sẽ to hơn và phát triển tốt hơn. Nó rất phù hợp trong quá trình kích hoa. Và khi chúng ta sử dụng nước vỏ trứng để tưới cho những cây lan hồ điệp thì các bạn nên tưới vào buổi sáng trước 9 giờ. Và một tuần chúng ta sẽ thực hiện một lần, thì những cây lan hồ điệp này sẽ có bộ rễ phát triển rất là mạnh. Các bạn đừng xịt vào buổi tối, vì nó sẽ sinh ra nấm bệnh, và nước còn đọng trên những kẽ lá sẽ làm thối lá. Còn khi chúng ta tưới vào buổi sáng thì khoảng tới trưa là những cái lá lan này đã khô lại rồi. Do đó các bạn yên tâm, cây lan hồ điệp không bị thối nhũng. Vì những chất có trong vỏ trứng là những chất hữu cơ tự nhiên, do đó cây lan sẽ hấp thụ rất là tốt, và các bạn không lo cái sự tồn dư từ nước quả trứng ở trong những cây lan hồ điệp giống như những chất vô cơ. Và khi các bạn dùng nước vỏ trứng để tưới cho những cây lan hồ điệp từ thân, lá, rễ thì rễ sẽ phát triển rất là tốt. Và chúng ta không nên tưới vào những bông hoa đang nở, vì nó sẽ làm hư cánh hoa. Và khi các bạn dùng nước vỏ trứng để tưới cho những cây lan hồ điệp thì hoa nở sẽ bền, lâu tàn và màu sắc sẽ đậm hơn. Nhờ có chứa canxi và kali, do đó ngồng hoa rất là cứng cáp và khỏe mạnh. Xen kẽ với những lần tưới nước vỏ trứng thì các bạn vẫn tưới nước và chúng ta chăm sóc bình thường. Ở đây là mình dùng nước máy để tưới. Và các bạn cũng có thể dùng nước vỏ trứng để tưới cho những loại lan khác, giống như là dendro hay là ngọc điểm, đều rất là tốt nha các bạn. Và với cách làm đơn giản từ nước vỏ trứng để cung cấp canxi, kali, phosphor và những khoáng chất khác có trong nước vỏ trứng, giúp cho những cây lan hồ điệp phát triển rất là bền vững và khỏe mạnh. Vậy là chỉ bằng những cách làm đơn giản từ nước vỏ quả trứng, chúng ta sẽ cung cấp được một lượng canxi và kali, sẽ giúp cho ngồng hoa phát triển tốt hơn. Và hai chất đó nó sẽ rất là giúp ích cho các bạn trong giai đoạn kích hoa. Và thêm nữa là nó có lân hoặc là phosphor, nó sẽ giúp cho bộ rễ phát triển rất là mạnh mẽ và bền vững. Và trong nước vỏ trứng sẽ có chứa nitơ, do đó những cái lá lan rất là khỏe mạnh. Vậy là chỉ bằng những cách làm đơn giản từ nước vỏ quả trứng, chúng ta đã có được những loại phân hữu cơ dùng cho những cây lan hồ điệp một cách an toàn và hiệu quả nhất. Và video mình cũng xin tạm dừng tại đây. Yêu quý mình các bạn nhớ like, chia sẻ và nhớ nhấn chuông để tiện theo dõi những video mới nhất mình sẽ tải lên cho các bạn xem. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn những video tiếp theo. Chúc các bạn thành công.